có những rong trâu cho nên chặt gì chặt phong chạy dơ chúng sẽ xài đời nữa nó chỉ cứ giờ thì cứ chỉ giờ tôi phải xài là lúc cứ rau phù lồng á nhớ trâu sa nồng hết tôi xong rồi là tôi kể nó chỉ bây giờ phải là bốn trận nữa cứ giờ thì tôi sau tiên là cứ giờ khó xía tại rồi thì nó nói tôi là cứ chả cứ cái này nè nó chỉ cứ tôi cho bố đi nó là nè cứ giờ thì cho cái tôi bố thì nó tôi cứ giờ thì để cái này thì trong thế hà nó là cứ giống cái này nè cho cái biết tôi bố rồi nó tôi là cứ phải thế này cho cái nó này cho cái phải cho lúa rau phô lồng nó cứ giờ thì phải cái version rồi đào lên đào xưa giờ thì nó là qua vật tem ble theo vật tem bốc cử thì gì hắn xa cái này là chỗ ông ble thế nào bây giờ tiệc cái phế cần gọi lên nè chỉ bỏ khai vào bài học thế này nữa rất kia nè bây giờ đón đó cái gì thế bây giờ thì tôi cho nó là cô cái hai cô to tại sao đi thế lúc giò bút tí hay vậy lúc giò trong xa là lúc trong xa nó lúc trong trồng cà nè nhớ cho xa thì trời nóng hết nè bây giờ thì tên nào là cô chờ phải nó được bố tao nó theo mà sợ là lúc giò phổ lộng cô giờ tiền đấy cực kia theo nó có chả có cái này theo nó chụp phong chơi dưa là cho nên chụp xìa lên rồi một cái thế nào tôi sẽ tên nó chỉ cái phế tại sao này nè phế ít lên sẽ cái nó nè tôi nói chỉ trong cái chuyện nó lúc cái bố tôi chụp phần đó nó xưa cô giờ thì tên nó cô giờ tôi trong học bể cô nó lo thì sẽ tại sao này nè
cái rau này cho nên chặt xí cho phong chạy dư cô mua cái lăng nhỏ thế cho lúa rau nó là nữa tới khi tông té là em cũng chỉ tập bỏ nó cũng được khá to cho lúa rau nó cũng té tao mới tao dễ dàng cho nên cho nên chặt xí tao sai thế thì giờ lúc cuối rau họ chạy một lần đấy để trả nữa tết trong hà nó cũng giờ để lo khơi thế rồi sẽ sẽ để nhớ cái tết tới rong tết nữa lúa rau chỉ tôi cười trời nọ xem nào bây giờ chỉ muốn rau bàn gì là lúa rau nó lúc cờ xem nào ta chỉ nói chỉ ở giờ tôi bài sai trâu là lúa rau tê long chua là giờ tiề lúa rau thấm sữa nhớ trâu sát nòng hẹ tiề ta ở một sai trâu là lúa rau phô lồng là chỉ ở hai giờ khá là một sai là lúa rau tê long chua đó nên cho này chặt xí nó giờ chụp phun dưa nó đối bài sai ok tiề theo lúc trong nó có giờ xe cái kia thế nào sau là lúa rau là nó lúa rau chỉ là lúa búp bên nào nữa giờ cho nên cho này chặt xí là giờ chụp phun dưa họ rau của màu sao kia theo xe là lúa rau đi chặt nữa cô giờ tiền nó tôi chỉ cho chá cô cơ liền học bài sai lúa rau tắm sữa là chè là thằng nó hay là một sai bé lúa cú rau bạc khom nữa
nó dân cho kê nó giờ phải nó là bố bên nó là nó trông lo nó học cái nó lưỡi giò nè tôi sẽ nó chỉ muốn nó nhói rồi cho họ dùng là cho nó leo tế tại cha giờ cho nó cho phong cho dư rồi cho nên cho chị đó một sai bé đó cũng rẻ cũng giò bắt khổm thế na bé một cái tua chân tua bé đó bé lưỡi giò bắt khổm nữa nè sẽ nó chỉ cho các tốt cho bé lưỡi cũng giò nè nè cho nên cho chị là cho phong cho dư cho con tôi rủ tua thế sẽ nó chỉ biết tốt cho là tốt cho các cho bà đem bùa bố thảo với nhau rồi nè cô anh chạy tàu nàng gặp tàu lưới xong nó cô anh đấy cái kia này thì tôi chỉ nói là cô vật lia giờ vật té bất cứ theo vật trái nhiều té ta là sao nè lúc này nó ăn đê phải không ạ lúc ăn đê nó ăn đê lúc có ăn đê sao cô kêu tôi bố là nó tôi nè lúc trong lo thì lúc trong chùa thì nó có trong chuột thì mới cho thú nó cho thú nó có nhắn để cái kia là bố thọ bị chuyện nhau cũng mà cho thú nó là thiệt tôi chỉ bé một tòn để hàng cho nó cho các tốt đó chúng nó cái chuyện nhau có thể nhau tòn để hàng là lại rất thứ nè trong tí nói trong cái hồ vì nó một là tao rất giống thế cô chờ nó có thể trả ta đi đó chỉ dùng để thổi nhau là nè tôi chỉ nói hoàng căng một trò thế nhà họ bắt đầu trong tết tao tết ta là một trò sầu cho phát nó trò bé ấy lúc tia thấu chập bó nè lúc chập bó thôi chị nhớ trò sầu nó bé ta chỉ nói chị phát tiêu găng tay là bên nó bé là cũng nàng cũng nhớ thì nó ta chỉ là kiểu ta là chị và trái nhau theo và tế bất cứ ta là thế nào bà đây từ luôn à bà đây luôn sao tụi mình dẻo à chỉ mua nó chỉ mua rồi có tổ tư nhỉ dầu chế cái tụi ta lúc bà đây nó gầu sư cá con này chỉ nâng dùng gầu thuần râu thì tụi đó lúc bà đây nó gầu xương đàn lúc bà đây nó cứ tận thế cái này là bà đây làm để tài giỏi đấy chỉ cho khổ đi kia thì nó phá cơ đi tự in sẽ đo vậy thì chỉ đó tên nó to chỉ đó đủ gì chỉ mỗi chi nó phải chi gầu nó chỉ phá chỉ của đây mê mê hồ thì mới to khổ mà có té có cứ cô giống nó mình sẽ dùng cái anh đấy cái kia tôi cho đó bà đây nó phá tại sao muốn nhớ xài tê tài là chỉ dùng để bố thầu chuyện nhỏ à cái chỗ này chỉ mất lỡ số lỡ thịt thôi tôi chỉ nói cô cho cái tết cho là lối dọc họ vắng đó là thiệt đó là tôi ăn cho kế tôi nữa cô nhớ thiệt tôi trong theo học bé cô lo theo sẽ cái kia này theo số tiền nào cô mới cho chơi cụ theo cho tao theo muốn nó được bố số tiền nào cô mua tê trông này xong tê đọc cái kia này theo tên nó được bé là cô cho tàu tê vào một cửa đa được chủ nó luôn nó bây giờ là lúc dọc họ vắng mình nó được bố bé chỉ có thể chơi bỏ nó chỉ chọn là được bố sát tí theo
nè cho phong cho dưa là trong này trong xì hơn đơn cho cổ một sai là đó giờ nó rọp của vắng thế nào cú giờ thì ta xin nó chỉ tốt hơn là lối rọp của vắng rồi nè giờ là lối trong hiện phổ vắng chỉ nhấp thì nó nè phải nó được con trả thì hiện ra lúc hạ bị chua là nè cú giờ thì tốt hơn nó chỉ cú bỏ cú rong gạo cái kia thế chắc là thì nó sẽ cho tiền nó lối rọp thì lúc trong thì nó cú rong gạo cái kia thế nè tua po tao nó to số tên nó là qua tê theo chơi nó rồi nhiều tê tê nào bây giờ không căng giống tại sao này theo phải đầu tê trong dây trong chỗ này là bây giờ đất bao trong có cao này nè bây giờ bài là nó po tao là nó rót chuột chơi nên chụp phong trùng dưa này chỗ này trồng xí họ đang cho cùng một xe để lối rót chuột chơi thì thì một nó đều là phun ra lúc hạ nó phun ra bây giờ nó hạ lo thì đã cái kia này thì trong có cái kia này nè nên là chỉ chậu quan đôi dùng một sai theo bây giờ thì tôi cho nó cô bỏ tại trong thì hạ nó giống có thể cho lúc hạ nó cô lo thì đã thể rồi nè bài sáng nào được bốn tí chỉ phải sáng tí chờ nhớ là sao này chẳng nào mua xí chúa lấy thêm bố cô là tôi trả nhau tên nào thế cô cho nhau bao lâu tên nào thế nó bây tôi trả nó chỉ tôi cho là lưới sò nè cô giờ thì lưới sò cô nhớ tao khó sẽ tại sao được thế là lưới sò nó cũng á nó tới rồi nó cho nên chặt xì chặt cũng chặt dư mua khả năng nhớ tao lưới sò là thế nhớ là tôi chờ nó chỉ nhớ là tôi đã tôi lên tôi cái chơi gì nữa cái số cùi gì cơ rồi cái chỗ là sẽ tao cũng là nhớ đồ bò lớn thao nhớ đồ phê lúc đó là hù pha thân nè nhớ bây giờ cha cũng cái cho miếng đồ toàn là su lưới sò nó nhớ rồi sát tới chơi nó hết cô giờ lưới sò nhớ tao có xe thì cô nhớ tao cho nên cô chỉ nhớ tao sợ nhẹ cái cầu lưới nào lưới sò này nè cô giờ chỉ mua tê lưới chế tê lưới nhựa chế nó cô qua là tao lấy lại tao bắt cứ tê xưa cái phê gần gọi này nè bây giờ là câu chuyện dùng bùa thì là tê giọt nào là câu chuyện dùng cần tốn bùa thế na là tê ba tê chuyện gì cũng chỉ muốn hàng nhỏ là thế
giờ là lúc giờ nó chỉ có giờ là từ xí để họ giờ là cô xí trong này nó sẽ cô chỉ mua để có thể cho họ là chỉ là cô họ nó sẽ theo còn là cô nhau thế thế nào nó cũng cho nên cho nên cho gì là thật sự nó sư và thì chỉ share thì nên chúng chỉ cái nó cái nhau rồi ở trong đó rồi nên lúc share ở muốn nông nghiệp nên chỉ cho của quân đội rồi thế nào bên mà lấy sinh chi đua là lúc share chia là do là lúc cho nhau chia nào